cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chơi với quyển sách Kitty này nhé. Bây giờ chị sẽ mở ở bên trong nha. Chúng ta có một cái ghế và một cái bàn ăn nè và một cái tủ bếp mini nè. Và chúng ta có một phòng vệ sinh cùng với một cái bồn tắm. Có rất là đầy đủ đồ dùng cơ bản nè. Và chúng ta có một tủ quần áo với những set đồ về Noel nè. Và đây chính là Kitty nè, đang nằm trên chiếc giường ngủ màu hồng của mình. Rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau chơi thử một chút xíu nha. Có những bộ đồ Noel nè, một chiếc đầm bánh gừng nè, một chiếc đầm hình cây thông nè và một chiếc đầm là ông già Noel, rất là dễ thương nè. Trong 3 bộ đồ vừa rồi thì các em thấy bộ nào là dễ thương nhất nha? Hãy bình luận cho chị biết với nha. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang giấy này ra trước nè. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt theo đường viền màu đen nhé. Và đây là tất cả sau khi chị đã cắt xong nè. Chúng ta có rất là nhiều trang bìa nè và những đồ dùng trong gia đình nè. Trước tiên
tiên thì chúng ta sẽ sử dụng hồ dán và dán những cái trang bìa này lại với nhau theo thứ tự giống như của chị, hoặc là các em có thể làm theo thứ tự mà mình yêu thích nha. Và đây là sau khi chúng ta đã dán những trang này lại xong, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng băng keo trong để dán hai tờ này lại với nhau nha. Tiếp theo chúng ta sẽ bắt đầu dán những đồ dùng vô trong quyển sách nhé. Đối với cái bàn này thì chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán lại nha. Và bây giờ thì chị sẽ bắt đầu gắn cái cửa này. Chúng ta sẽ dán bằng băng keo trong luôn nhé. Và các em sẽ dùng băng keo hai mặt dán ở mặt đằng sau của những đồ dùng này, và như vậy là chúng ta đã có thể gỡ ra chơi được rất là dễ dàng luôn nè. Trang tiếp theo chúng ta sẽ gắn hai cái cánh cửa tủ của bồn vệ sinh nè, và sau đó chúng ta sẽ gắn cái bồn tắm nha. Và các em nhớ là chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để làm bước này nhé. Chúng ta cũng sẽ sử dụng băng keo trong cho tủ quần áo và cái giường nhé. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong quyển sách rồi nè. Cách làm cực kỳ đơn giản đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo.